Hello mọi người, là mình Kira đây. Chào mừng các bạn đã đến với tập vlog sửa nhà đón Tết của mình. Như đã từng chia sẻ ở một chiếc vlog nào đó vào cuối năm ngoái, thì mục tiêu đầu năm nay của mình đó chính là cải tạo lại căn phòng hiện tại mà mình đang ở. Và đây sẽ là chiếc vlog nhật ký sửa nhà đầu năm, quay lại toàn bộ quá trình sửa sang cải tạo. Cùng với đó là những chia sẻ, kinh nghiệm cá nhân mà mình đã rút ra được trong quá trình sửa nhà. Vậy thì cùng bắt đầu nhé. Công việc đầu tiên mà mình cần làm trong quá trình sửa nhà đó là di rời đồ đạc trong căn phòng. Trong lần cải tạo này thì mình quyết định là sẽ thay đổi gần như toàn bộ nội thất trong căn phòng, sơn lại tường, thay sàn gỗ, phun sơn tủ bếp, rồi thay cả rèm vân vân. Thế nên là bắt buộc mình phải di rời hết đồ đạc bên trong căn phòng này sang một phòng khác ở trong nhà. Đồ nội thất được đóng hoàn toàn mới, cho nên là mình nói lời tạm biệt với tủ quần áo và chiếc giường gần 18 năm tuổi này. Thay vì bỏ đi thì mình có tìm đến những nơi chuyên thu mua lại đồ nội thất, đồ gỗ cũ ở trên mạng. Tuy nhiên thì đa phần đều từ chối mua lại với lý do là họ chỉ nhận thu mua gỗ tự nhiên, còn gỗ công nghiệp, gỗ ép thì cũng không được giá mấy, mà lại còn tốn công tháo dỡ, vận chuyển nữa. Cũng may là trong hơn 10 nơi mà mình hỏi thì vẫn có một bên nhận thu mua lại, với điều kiện là họ muốn gom một thể các cái món đồ cũ ở bên cạnh giường và tủ quần áo, ví dụ như là sàn gỗ này, rồi có cái bàn ăn, bàn làm việc cũ với chất liệu và màu sắc y hệt thì mình cũng đem bán hết. Thế là buổi sáng hôm sau thì có một ông anh đến và bắt đầu tháo dỡ tủ quần áo với giường cũ. Mình đứng đó theo dõi thì mới thấy là cái việc tháo dỡ nó cũng không hề dễ dàng cho lắm. Ốc vít hay là chốt vặn nó đều bị mòn, bị rỉ theo thời gian, rồi người ta còn phải tháo một cách cẩn thận để sau này còn lắp lại mà bán đi nữa. Ông anh có bảo là tháo để vứt đi thì dễ lắm, đập bộp vài cái là xong, cơ mà tháo để sau này lắp lại rồi bán đi thì mới khó. Trong cùng buổi sáng hôm đó thì mình cũng có gọi cho mấy cậu làm dịch vụ vận chuyển mà mình từng nhờ trong những lần chuyển nhà trước, đến giúp mình di rời mấy cái món đồ nội thất còn dùng sang căn phòng ở phía sau, ví dụ như là bàn làm việc, tủ kéo, rồi nhân tiện là nhờ vác mấy món đồ lên tầng kho luôn. Nhà mình thì không có cầu thang máy, chỉ có cầu thang bộ, nên nhìn chung với cái vụ vận chuyển đồ nặng cồng kềnh thì nếu mà bảo tự làm thì cũng rất là ngại. Thế nên là cứ gọi điện nhờ thôi, tội gì ha. Và thế là trong một buổi sáng thì nhóm thợ thu mua đồ gỗ cũ đã làm xong hết công việc tháo dỡ, bao gồm cả tháo sàn gỗ. Căn phòng ấm cúng bấy lâu nay trong chốc lát trở nên trống trải và cũ kỹ lạ thường. Mình kể với các bạn một câu chuyện. Đó là cách đây 5 năm thì mình đã từng cải tạo lại phòng này. Minh chứng chính là mảng tường màu vàng cũ kỹ ở góc bị tủ quần áo che khuất. Phòng này thì vốn sơn tường màu vàng, xong mình muốn sơn đèn màu xám lên, mà hồi đó thì không biết cách sơn, cứ thế sơn thẳng lên mà không sơn lấp lót, thành ra nó bị đổi sang màu khác. Trong quá trình sửa lại căn phòng này thì mình tạm thời chuyển sang căn phòng cùng tầng ở phía sau. Cái phòng ở phía sau này nó vốn là phòng mà mình từng ở trong suốt 3 năm học trung học phổ thông, cách đây chừng 12 hay 13 năm gì đó. Sau đó thì cho người Nhật thuê, còn bây giờ thì đang là phòng trống. Phòng này thì đã có sẵn nội thất rồi, xong lại di rời thêm cả đồ từ bên phòng ngoài sang, nên là cũng khá là chật chội. Thôi thì xác định là ở tạm bợ nên sẽ sống bừa bộn hơn một chút. Nhưng mà riêng với góc học tập và làm việc thì vẫn phải thật là gọn gàng. Và đây chính là góc làm việc của mình trong suốt tháng 1 đầu năm. Dù đã tháo dỡ, di rời toàn bộ nội thất cũ từ ngay đầu năm, nhưng mà do gặp chút vấn đề trong khâu thiết kế nên mình đã phải sắp xếp lại lịch và phải sang tuần thứ 2 của tháng 1 thì mình mới bắt đầu tiến hành thi công được. Thì bước đầu tiên trong quá trình làm mới căn phòng đó là thay thế các thiết bị mới cho phòng tắm. Hồi xưa khi mà thiết kế cả ngôi nhà này thì bố mẹ mình quyết định chọn sử dụng bồn tắm nằm thay vì tắm đứng, vì đợt đó là làm phòng cho người Nhật thuê, mà người Nhật thì thích tắm nằm, gọi là ofuro ấy. Tuy nhiên thì bây giờ thì mình không còn sử dụng bồn tắm nằm nữa, kể cả có nằm thì cũng quá là chật chội, nên mình quyết định là thay thế, làm mới toàn bộ các thiết bị trong nhà tắm, bao gồm cả bồn tắm, bồn cầu, bình nóng lạnh và khu vực bồn rửa mặt. Dự định ban đầu của mình là sẽ đập hết cả tường và sàn ở bên trong nhà tắm, thay thế bằng gạch lát màu xám tối giản, nó hiện đại hơn. Tuy vậy thì ý định này đã vấp phải sự phản đối kịch liệt của phụ huynh, vì bố mẹ cho rằng là cái tường gạch hiện tại ở trong phòng tắm nó cũng rất là bền, và việc đập đi xây lại nó sẽ tốn thêm một khoản tiền không hề nhỏ. Mặc dù là phải thú thật là mình không thực sự thích cái tường ở bên trong phòng tắm, nhưng mà để có thể tiết kiệm được tiền nong và thời gian thì mình quyết định nghe theo lời phụ huynh, giữ lại nguyên vẹn phần tường và sàn và chỉ thay thế thiết bị vệ sinh thôi. Việc lắp đặt thiết bị mới trong nhà tắm chính ra cũng tốn khá là nhiều thời gian, đặc biệt là trong khâu lắp bệt vệ sinh mới.
Mình có mua một loại bồn cầu một khối của Inox. Đến lúc nhờ thợ lắp thì mới phát hiện là cái khoảng cách từ bức tường đến tấm thoát bồn cầu nó chỉ là 27,5 cm, trong khi cái bền mới nó được thiết kế để phù hợp với kích thước là 30 cm. Thế là anh thợ lại phải chạy đi mua thêm mấy thứ như là ống nối này, bộ chuyển tâm thoát, rồi cứ hiục lắp cả một buổi chiều mãi mới xong. Mình thì đành vác laptop sang, ngồi vừa làm việc vừa theo dõi tiến độ thi công ra sao. Và sau 3 ngày thì hầu hết các thiết bị mới trong nhà vệ sinh đã được lắp đặt thành công, bao gồm cả vách kính bồn tắm đứng. Thế là từ giờ là được tắm trong căn phòng này một cách thoải mái hơn rồi. Nhìn chung, với phần cải tạo lại nhà tắm thì mình cũng không can thiệp quá là nhiều, không đập đi xe lại, chỉ thay thế thiết bị vệ sinh thôi. Nhưng mà nó cũng không phải là một bài toán dễ, bởi vì thợ sẽ phải lắp thiết bị mới dựa theo các cái thiết kế đường ống, đường nước cũ. Và thêm một điều nữa, cái việc tháo các cái thiết bị cũ nó cũng sẽ làm lộ đi những lỗ khoan tường, gây mất thẩm mỹ ở một số khu vực nhất định. Cơ mà thôi thì ưu tiên hàng đầu là sự tiện lợi thay vì nâng cấp không gian. Có khu vực tắm đứng rộng rãi, có bồn cầu mới với nắp rửa cơ, thế là được rồi. Bước tiếp theo trong quá trình cải tạo đó là phun sơn lại tủ bếp và cánh cửa. Đến khâu này thì mình mới cảm thấy là thật sự có không khí cải tạo lại phòng. Có tới 3 người đến làm, gồm 2 anh chị thợ phun sơn và anh Tùng, người tư vấn thiết kế đồng thời là người giám sát thi công. Vì concept của phòng là tông trắng, thế nên là mình quyết định phun sơn lại toàn bộ khu vực bếp thành màu trắng và đồng thời phun sơn 3 cánh cửa gỗ trong phòng. Những cánh cửa này chưa một lần được làm mới lại kể từ đợt xây nhà cách đây 18 năm nên nhìn nó rất là cũ. Trong ngày đầu tiên thì thợ sẽ tháo toàn bộ cánh tủ bếp ra và tiến hành phun lót lần thứ nhất. Với cánh cửa thì sẽ phải đánh nhám bề mặt trước rồi mới phun lót. Sơn lót lần 1 xong thì sẽ chà nhám và phun lót lần 2 rồi mới phun màu lên. Toàn bộ khâu phun sơn này tốn khoảng 3 ngày, trong đó có một ngày nghỉ ở giữa vì thời tiết Hà Nội mấy hôm đó mưa nồm nên sơn chưa thể khô ngay được. Nhìn thành quả của cánh cửa đã phun sơn so với cánh cửa chưa làm gì mới thấy nó khác một trời một vực luôn các bạn ạ. Và đây cũng là cái công đoạn mùi nhất, mùi phun sơn rất là nồng nặc, lan ra cả hành lang cầu thang, thậm chí là sang phòng phía sau mình ở. Đứng ở trong căn phòng đang thi công nó còn kinh khủng hơn rất là nhiều. Mình chỉ vào đó đứng quay vài thước phim rồi té luôn, không chịu nổi cái mùi sơn. Có lúc còn thấy hơi say say nữa. Mấy anh thợ bảo bọn anh phun sơn ở xưởng suốt nên quen mùi này rồi, nhưng mà thấy anh chị cứ hiểu cả một ngày trong phòng toàn mùi sơn không biết có sao không. Thôi thì đây là công việc của họ mà. Bước sang tuần thứ 3 của tháng 1. Hà Nội lúc này đã ngớt mưa, trời hửng nắng lên một chút nên là mình đã nhờ thợ đến sơn lại tường cho căn phòng. Khác với lần tự sơn có phần thất bại cách đây 5 năm thì lần này mình có thợ chuyên nghiệp đến làm, thực hiện đầy đủ các trình tự khi sơn. Đầu tiên là vệ sinh bề mặt tường này, sơn lót rồi sau đó là mới sơn màu lên. Trong quá trình sơn tường thì mình có học được thêm một kiến thức về các loại sơn. Mình nghĩ cái này nó khá là quan trọng nên sẽ chia sẻ với các bạn. Thì nó có 3 loại sơn chính là sơn bóng mờ và sơn mịn. Sơn bóng là loại sơn mà độ phản quang của mảng sơn khi tiếp xúc với ánh sáng là lớn nhất, tức là khi mà có ánh sáng chiếu vào thì sẽ thấy bề mặt tường nó rất là bóng. Loại sơn này có khả năng lau chùi, vệ sinh cực kỳ tốt, nhưng là loại sơn đắt tiền nhất. Ngược lại, sơn mịn là loại sơn không bóng và rẻ nhất. Còn ở giữa sơn bóng và sơn mịn là sơn bóng mờ, tuy vẫn có độ bóng nhất định nhưng mà nó không bị bóng quá giống như là sơn bóng. Mình thì không thích bị bóng, nhưng mà sơn mịn thì lại rất dễ bẩn và khó vệ sinh nên đã quyết định lựa chọn sơn bóng mờ để sơn tường với màu sắc là màu trắng ngà. Vậy là xin phép được nói lời tạm biệt với chiếc tường màu xanh nước biển vốn đã gắn bó với những chiếc vlog của mình trong suốt 5 năm vừa rồi. Sơn tường màu trắng lên nhìn khác hẳn các bạn ạ, nhìn nó sáng hơn, cũng sang hơn. Háo hức chờ được đến ngày lắp đặt nội thất ghê. Và sau mỗi ngày thi công sẽ luôn là một lần dọn dẹp vệ sinh phòng. Lúc này mình đang quét sạch phần nền để chuẩn bị cho việc lắp đặt sàn gỗ vào ngày hôm sau. Việc thi công lắp đặt sàn gỗ cũng khá là dễ dàng, không tốn nhiều thời gian so với các công đoạn khác như phun sơn hay là sơn tường, vốn mất tới 2 đến 3 ngày. Khâu mệt nhất có lẽ là ở đoạn bê vác từng thùng sàn gỗ dưới tầng 1 lên phòng mình. Dù đây là việc của thợ nhưng mà lúc đó thì chỉ có mỗi một anh giám sát thi công sàn chứ thợ chưa đến, thế nên là mình giúp anh bê lên cùng. Mỗi bịch sàn này chứa 14 tấm, chắc là nặng tầm 30 cân. Bê vác lên 5-6 lần xong mà cứ như là vừa tập tạ cường độ cao vậy. Loại sàn mà mình chọn là sàn gỗ công nghiệp HDF của Malaysia, có màu nâu sáng. Anh thợ chỉ mất nửa buổi để lắp xong sàn gỗ cho căn phòng này. Mà chính ra là lắp sàn gỗ cũng ồn phết nha các bạn. Nào là phải cắt gỗ bằng máy này, rồi lúc lắp thì cầm búa đập cho nó khít. Cơ mà đập đều tay lắm, theo nhịp luôn.
Cảm giác đi chân đất trên nền sàn gỗ mới thích thật các bạn ạ. Cơ mà lúc mới thi công xong thì sàn rất là bẩn vì vụn gỗ còn sót lại sau mỗi lần cắt. Thế nên là mình phải quét thật sạch rồi hút bụi. Tuần thứ 4 của tháng 1. Đây là thời điểm mình và đội thi công gấp rút hoàn thiện bước gần cuối trong việc cải tạo căn phòng, đó là lắp đặt nội thất. Vì đã có sẵn một số món đồ nội thất còn dùng tốt như là kệ sách, sofa hay là bàn làm việc. Thế nên là trong lần cải tạo này, mình chỉ nhờ thợ đóng cho một chiếc tủ quần áo và một chiếc giường mới, tất cả đều phun sơn màu trắng. Chiếc tủ dài 2m4, cao cũng là 2m4 nhưng mà chỉ sâu chừng 55cm. Ở khu vực để giường ngủ có một cái mép cột bị thừa ra ở bên trái, thế nên là thiết kế giường mới vẫn giữ nguyên kích thước cũ là 1m4 x 2m. Trước giờ thì mình hay tự mày mò, tham khảo các mẫu thiết kế ở trên mạng rồi tự vẽ và nhờ thợ đóng cho luôn. Nhưng mà lần này quy mô cải tạo nó lớn, tủ quần áo hay là giường đều cần có bản thiết kế 3D chi tiết để thuận lợi cho việc lắp đặt. Thế nên là ngay từ đầu thì mình đã giao phó việc thiết kế cho đội ngũ bên anh Tùng, rồi mình chỉ xem lại và thay đổi, bổ sung một số chi tiết cho nội thất. Ví dụ như là cái tủ quần áo thì mình nhờ vẽ lại để kết hợp làm tủ sách luôn, còn giường thì cũng bỏ hết ngăn kéo, chỉ là giường không thôi. Bên cạnh tủ quần áo và giường thì ngày hôm đó mấy anh thợ cũng bắt đầu lắp lại các cánh tủ bếp. Đội ngũ hôm đó đông đảo vô cùng, có tận 6 người ở bên trong căn phòng rộng chừng 35m², mỗi người một việc, trong đó có cả mình. Trong lúc mọi người đang làm việc thì mình cũng tranh thủ setup lại cái bàn làm việc nâng hạ độ cao mà mình từng dùng trong khoảng thời gian hồi còn ở bên Ocean Park. Lâu rồi chưa dùng, thế nên là cái phần khung bàn nó kiểu chưa nóng máy, bấm nhiều lần mà nó không chịu nâng hạ độ cao. Lúc đầu thì mình cứ tưởng là bị hỏng, cơ mà may quá, vẫn dùng ngon nghẻ lắm. Cái khung bàn này là của hãng AP1, thì đợi hôm nào mình làm vlog deck setup thì sẽ chia sẻ cụ thể hơn nha. Và sau một ngày hì hục từ sáng đến chiều tối thì đội ngũ thợ cũng đã lắp đặt xong đồ nội thất. Những ngày tiếp theo thì mình tập trung vào việc xử lý các chi tiết nhỏ, ví dụ như là lắp điều hòa, sơn lại một số khuyết điểm, thay hết bóng điện hay là ổ điện. Dù chỉ là những chi tiết nhỏ nhưng mà cũng tốn khá thời gian, vì đôi khi nhỏ nhưng mà lại khó thay, khó làm mới á. Ví dụ như cái hôm lắp bóng đèn ổ điện thì có anh người quen anh đến làm cho từ 6 giờ tối đến tận 11 giờ đêm mới xong. Để có thể move in vào căn phòng này vào những ngày cuối cùng của tháng 1 thì ngay sau khi đã hoàn thiện lắp đặt nội thất, mình đã tiến hành dọn dẹp tổng vệ sinh căn phòng. Nếu mà nhìn thoáng qua thôi thì có thể các bạn sẽ thấy phòng nó cũng khá là sạch, nhưng mà thực tế là nó bẩn và bị bụi các bạn ạ. Lúc mới thi công xong thì phòng còn bẩn hơn rất nhiều, nhưng mà mẹ mình đã giúp mình dọn dẹp lần 1 để mình có thể dành thời gian edit chiếc vlog này, và sau đó thì mình tiến hành dọn dẹp lần thứ 2, lần thứ 3. Lần này thì lau dọn kỹ hơn ở phần tủ quần áo và giường, cũng như là đem dần các cái món đồ thiết yếu từ phòng phía sau sang phòng bên này để tiến hành setup bàn làm việc, setup tủ sách, tủ giường, vân vân. Mình có quay lại quá trình dọn nhà kéo dài hơn 2 ngày trong căn phòng này, cơ mà chắc là sẽ để dành và làm thành một vlog dọn cùng mình, Clean With Me. Dự định sẽ up lên YouTube vào những ngày trước Tết để có thể truyền một chút động lực dọn dẹp đón Tết. Các bạn đón chờ nhé. Và sau hơn 3 tuần thi công, cải tạo thì cuối cùng mình cũng đã chính thức move in vào căn phòng này vào hôm thứ Bảy, ngày 27 tháng 1. Cảm giác vừa thân quen, vừa lạ lẫm các bạn ạ. Kiểu vẫn là căn phòng đó, cách bài trí không gian vẫn là như vậy, nhưng mà tường màu mới, sàn mới, nội thất cũng mới, thế nên là cứ như là vào nhầm phòng người khác vậy á. Và sau đây là chuyên mục Before After của căn phòng để mọi người có thể thấy được sự khác biệt rõ rệt. Mình cũng xin phép được kết thúc chiếc vlog tại đây. Hẹn mọi người ở những chiếc vlog tiếp theo như là dọn phòng cùng mình, room tour hay là deck setup nha. Bye!